Xin chào quý vị anh chị trên toàn quốc đang xem kênh mua bán của em Cao ô tô cũ Kinh Môn Hải Dương. Em Cao thì chuyên các dòng ô tô từ 100 đến 500 triệu và luôn tồn tại từ 40 đến 60 đầu xe. Địa chỉ của em là thuộc Kinh Môn Hải Dương, thuộc chợ ô tô rồi, thì luôn rất nhiều các dòng xe đến quý vị và anh chị. Kênh của em thì chuyên mua bán ô tô đẹp, và sắp tới thì em sẽ quay cho quý vị anh chị một con i10 2014 bản tự động nhá quý vị và anh chị nhé. Thì trước khi xem video thì xin quý vị và anh chị hãy ấn đăng ký kênh để ủng hộ và theo dõi tất cả các xe về trong ngày nhé. Sau đây em sẽ quay cho quý vị và anh chị một con i10 2014 màu trắng nhé quý vị anh chị nhé. Và không để anh chị quý vị đợi lâu nữa thì sau đây em Cao sẽ quay cho quý vị anh chị một con i10 nhập khẩu nguyên chiếc Ấn Độ nhá, 2014. Con này thuộc bản tự động rồi nhá, mang biển kiểm soát 34A10739. Thì riêng cái bản tự động này thì sẽ trang bị nút ấn trên vô lăng, hệ thống vành đúc theo xe, sinh nhan tích hợp trên gương và có nút ấn khởi động start stop đặc trưng cho những cái con i10 nhập khẩu này là của bản tự động nhá. Bản đủ của số sàn nó cũng có như vậy nha các bạn nhé. Và sau đây em sẽ quay chi tiết cho anh chị xem một con i10 này. Thì con này đã trang bị vành đúc rồi và toàn bộ là mang sơn màu trắng. Mang sơn màu trắng thì con này toàn bộ quý vị anh chị nhìn này, tất cả các viền này đấy nó vẫn còn nguyên hết luôn. Và hệ thống tất cả các chỗ phần giáp rất chi là đẹp. Thế nên là con này thì em sẽ bao cho quý vị và anh chị là không có đâm va gì hết nhá. Con này máy móc thì nó cũng nguyên zin và cam kết là không ngập nước. Và toàn bộ đầu đuôi 4 cánh cửa và 6 kính nó rất chi là đẹp và còn nguyên bản luôn. Con này thì đăng kiểm và phí đường bộ rất chi là dài, đến tháng 3 năm 2021 nha quý vị và anh chị nhé. Con này thì là màu trắng và tất cả các tay cầm thì đã được mạ chrome sẵn của nhà máy nhé. Và đây là các nút ấn mở xe trực tiếp bên ngoài khi mà cầm khóa thông minh. Đấy, hệ thống vành con này thì đã được trang bị 4 vành đúc rồi, 4 vành đúc rồi và còn rất chi là đẹp nhé. Nó chỉ sất sát một chút xíu thôi, nó chỉ sất sát một chút xíu thôi. Đấy, và hệ thống đèn con này này, đấy, đèn con này này, đấy, rất chi là đẹp luôn và là nguyên bản hết nhá. Con này thì là chính chủ nữ sử dụng nhá, chính chủ nữ sử dụng, thế nên là nữ đi thì người ta sẽ đi ít thôi. Thì con này thì em ấy dạy trường cấp 3, thế nên là chỉ có đi từ nhà ra trường thôi, rất chi là ít. Thì quý vị và các bạn xem này, vẫn còn những cái tem kiểu như thế này ở dán bên ngoài xe. Cái này là tem bên ngoài nhá, tem bên ngoài nhá. Còn nó ví dụ mà con nào mà rửa nhiều rồi đấy thì nó sẽ mất những cái tem này đi, nhưng mà con này vẫn còn nguyên luôn. Đấy, thì quý vị và anh chị thấy nó đẹp như thế nào. Con này thì bên trong thì đã trang bị màn hình DVD rồi nhá các bạn nhá. Con này đã trang bị màn hình DVD đấy và camera lùi. Quý vị anh chị nhìn vô lăng con này rất chi là đẹp luôn, rất chi là đẹp luôn. Con nào mà chạy dịch vụ mà cái bản tự động này thì nó không có chạy dịch vụ, mà cái con này là con nữ sử dụng rồi, rất chi là đẹp luôn. Các nút ấn thì gần như là mới, các nút ấn gần như là mới. Quý vị các anh chị này, những cái nút này là những nút mà hay thao tác nhất khi ở trên xe, mở kính ra kính vào rồi là chốt, nhưng nó vẫn còn rất chi là đẹp luôn. Đấy, từ những cái tay khóa mở ra mở vào này, cái này mở ra mở vào rất chi là nhiều nhá. Đấy, nhưng mà nó vẫn còn đẹp luôn như là mới luôn này, rất chi là đẹp luôn. Và em khẳng định với quý vị và anh chị là con này của nó thì cực đẹp luôn. Và giá thành em đang chào bán con này là 325 triệu. Một con xe 14 mà đẹp như những cái con xe 16 luôn, rất chi là đẹp. Con này thì bên trong thì đã trang bị một số cái là DVD và các nút ấn thì rất chi là mới rồi. Đây quý vị và anh chị này, đấy, rất đẹp luôn. Đấy, hệ thống loa niếc thì rất chi là hay. Đi con i10 bản tự động này nhá, thì nó là con bản 1 chấm rồi, thế nên là rất chi là tiết kiệm xăng, rất chi là tiết kiệm xăng. Và con này thì chủ xe là nữ, thế nên là đã trang bị cái bộ ghế da đen pha đỏ ấy, rất chi là lịch lãm nhá, rất chi là lịch lãm luôn. Đấy, quý vị mà anh chị thì quan tâm thì có thể gọi cho em theo số 0968 956 888 nhé, để sở hữu một con xe rất chi là đẹp này. Con 14 mà đẹp như những con 16 luôn, vì là chủ nữ rất ít khi là dùng, rất ít khi là dùng. Con này quý vị anh chị đi thì nó không tốn xăng đâu nhé. Bản i10 nhập khẩu này rất chi là tiết kiệm xăng rồi, rất chi là tiết kiệm xăng rồi. Đấy, con này thì
Và đây này em sẽ quay đến khoang máy cho quý vị và anh chị xem nhé. Toàn bộ cáp turbo là nguyên hết nha quý vị anh chị nhé. Toàn bộ cáp turbo nguyên hết, keo chỉ là nguyên hết cho quý vị và anh chị luôn này. Em sẽ quay chi tiết hơn một chút. Đấy, tất cả các vết linh điếc này quý vị anh chị xem là vẫn còn nguyên này. Ốc thì cáp turbo này là chưa tháo luôn nhá, rất chi là đẹp luôn. Và máy con này thì em cũng cam kết cho quý vị và anh chị là nguyên hết nhá. Hiện tại em đã rửa toàn bộ cái khoang máy này rất chi là sạch luôn, để cho quý vị và anh chị có thể xem kỹ hơn. Đấy, không có chuyện để bẩn biếc rồi che các đầu ốc đầu điếc cho nó đỡ che mắt che miếc gì cả. Thế nên là con này của nó quý vị anh chị mua về chỉ việc dùng ấy nhá, rất chi là yên tâm rồi. Đấy, hệ thống đèn thì như mới luôn này. Đấy, chủ lữ sử dụng mà rất chi là bền luôn, rất chi là bền luôn. Và quan tâm đến con xe i10 2014 này thì quý vị anh chị hãy điện cho em Cao số điện thoại 0968 956 888 và đừng quên ấn đăng ký kênh và ấn nượt like để ủng hộ em và theo dõi các xe về nhé. Em thuộc chợ ô tô rồi, thế nên là rất nhiều các đầu xe, thế nên là em cứ về con nào này em sẽ quay cho quý vị và anh chị xem con đấy. Thế nên là hãy ấn đăng ký kênh để ủng hộ nhé. Và quay về con nào thì em quay cho quý vị và anh chị sẽ nhận được ngay mà khi em có video mới. Và xin chúc toàn thể anh chị và các bạn mua được những con xe ngon, giá thành hợp lý. Xin thân ái chào tạm biệt nhé.